Mời quý vị các bạn cùng theo dõi trận thi đấu vật nam nữ dân tộc trên sới vật truyền thống Hội làng Lỗ Khê, Liên Hà, Đông Anh, Hà Nội 2024 giữa người đẹp Nguyễn Thị Nhung của Yên Phong và chàng trai Hà Nội Nguyễn Văn Tâm. Có lẽ chúng ta có thể thấy được là Nguyễn Thị Nhung của Yên Phong trở lại và lợi hại hơn xưa, với vẻ đẹp mê hồn của Nguyễn Thị Nhung Yên Phong. Nguyễn Thị Nhung cùng quê với người đẹp đình đám hiện nay là một số hình ảnh làm trận của 24 giờ Sport. Nguyễn Thị Nhung là người hàng xóm của anh Thơ. Qua một thời gian các lễ hội vật không diễn ra ở giữa đến cuối năm, thì sang đầu xuân 2025 này chúng ta có thể thấy được Nguyễn Thị Nhung đã thay đổi, có thể nói là lột xác, rất xinh xắn, và sự trở lại đầy hứng khởi trên sới vật Hội làng Lỗ Khê, Liên Hà, Đông Anh, Hà Nội 2025. Đây là Nguyễn Văn Tâm, một chàng trai Hà Thành. Có thể thấy được là Nguyễn Văn Tâm cũng là người rất yêu nghệ thuật, với hai hình xăm bên hai cánh vai rất đẹp. Xét mặt thể hình thì Nguyễn Văn Tâm có thể hình tốt hơn. Không biết là Nguyễn Văn Tâm có được đào tạo về bộ môn vật hay không. Như Nguyễn Thị Nhung của chúng ta thì đã từng là thành viên đội tuyển vật nữ tỉnh Thái Nguyên và đã giành được một số thành tích đáng kể trên các thảm đấu quốc gia. Và đặc biệt là những năm sau này thì theo tiếng gọi của trái tim, nên là Nguyễn Thị Nhung của Yên Phong đã nghỉ tập luyện cho đội tuyển Thái Nguyên, nghỉ tập luyện chuyên nghiệp. Với tình yêu của bộ môn võ vật dân tộc thì anh Nguyễn Thị Nhung đã xuất hiện thường xuyên trong khoảng 3 năm trở lại đây trên các mặt sân sới vật hội làng. Đặc biệt là những trận cầu đinh, những trận cầu nóng bỏng trước các trai làng. Rất nhiều trai làng đã phải gục ngã ngoài sới rồi. Sới vật tại lễ hội truyền thống vật truyền thống Lỗ Khê có lẽ là chưa đạt tiêu chuẩn theo như quy định, theo như luật sửa đổi, luật vật dân tộc sửa đổi và ban hành mới nhất 2021 của Liên đoàn Vật Việt Nam, thì đường kính vòng zone là 9 mét. Có lẽ theo quan sát của tôi thì sới vật Lỗ Khê đường kính chỉ có khoảng 5 mét thôi, chưa đạt tiêu chuẩn, nên các đô của chúng ta chỉ cần chuyển sang môn điền kinh một cái là có thể đã ra rất xa sới rồi, rất xa vòng zone rồi. Vòng zone là vòng trắng, đường tròn trắng, và chúng ta đang quan sát. Có lẽ là những thảm đấu này thì mặt thảm chưa đạt tiêu chuẩn như là quy định quốc gia, nhưng dẫu sao thì trên mặt sân sới hội làng chỉ quan trọng là phần thảm bên dưới, còn phần bạt ở bên trên thì có lẽ chúng ta cũng chấp nhận được, đẹp và sạch như sân Lỗ Khê của chúng ta. Một pha bốc một của Nguyễn Thị Nhung. Làm gì đây? Nguyễn Thị Nhung cần phải bốc cả cái chân kia nữa, bốc tất cả các chân thì Nguyễn Thị Nhung một pha. Nguyễn Thị Nhung cần phải bốc tất cả các chân của Nguyễn Văn Tâm thì Nguyễn Thị Nhung mới có cơ hội giành thắng lợi rất cao. Vừa rồi đang ở môn chạy thì Nguyễn Văn Tâm của Hà Nội chuyển sang môn võ của Trung Quốc, đó là đòn ù té quyền.
Một pha chuồn ớt rất nhanh ra khỏi mặt sới, liên tục là những pha solo. Nguyễn Thị Nhung đã sai kỹ thuật trong pha sử dụng đòn tay gáy vừa rồi, không được lạm dụng đòn tay gáy. Nguyễn Thị Nhung sử dụng đòn tay gáy rất cao. Đòn tay gáy quy định là chỉ được đánh từ phía mang tay trở xuống, không được đánh cao tay. Nguyễn Văn Tâm làm gì đây? Nguyễn Thị Nhung sang sau. Nguyễn Thị Nhung sang sau, đang lợi thế sang sau và chuyển xuống phần dưới rồi. Đang loay hoay ở khu vực đường tròn. Một pha bó chó nhưng mà hơi ngược. Ở tư thế như thế này với thể hình rất tốt. Bây giờ thì đến lượt Nguyễn Thị Nhung dùng đòn ù té quyền. Rất nhanh, khi thất thế mất miếng thì lỡ miếng, thì Nguyễn Thị Nhung của Yên Phong người đẹp đã dùng đòn ù té quyền. Tiếp tục một đòn đánh ở khu vực tầm thấp. Nguyễn Thị Nhung làm gì đây? Đang loay hoay khu vực dưới ngoài sới mất rồi, đáng tiếc. Đang tìm chỗ bấu víu thì lại ngoài sới mất rồi. Vì rất nhiều lý do nên là đường kính vòng zone của chúng ta hơi bé, nên các đô cần phải tìm những người đánh ở giữa sới. Nguyễn Thị Nhung vẫn là một đòn tay gáy rất cao. Trọng tài đã nhắc nhở người đẹp thi đấu khá tưng bừng. Bốc bột làm gì đây? Một đòn đánh chưa từng có trong sổ sách. Tưởng chừng như Nguyễn Thị Nhung dùng pha cắt kéo, nhưng sau khi đánh bại, đánh nổi Nguyễn Văn Tâm của Hà Nội trên sới vật, thì Nguyễn Thị Nhung của chúng ta hào phóng tặng thêm một đòn úp thìa nữa. Như vậy là bằng một đòn đánh sở trường của mình thì Nguyễn Thị Nhung của Yên Phong đã đánh nổi hai chân của Nguyễn Văn Tâm lên khỏi mặt thảm và giành thắng lợi thuyết phục. Một đòn đánh khá đẳng cấp. Đúng như chúng tôi đã nói từ ban đầu, Nguyễn Thị Nhung của Yên Phong trở lại sau một thời gian xinh đẹp hơn và lợi hại hơn. Lại thêm một chàng trai nữa bại trận. Có lẽ đây là chàng trai đầu tiên phải gục ngã trước người đẹp Nguyễn Thị Nhung ở năm 2025 này trên sàn đấu vật truyền thống Lỗ Khê. Các cụ ban khánh thiết của Lỗ Khê đã trao giải thưởng 1 triệu đồng cho Nguyễn Thị Nhung. Cảm ơn quý vị và các bạn đã chú ý theo dõi video của 24 giờ Sport.